Con kéo nữa, thao nữa ra đi để cái giờ nước. Ồ. Mừng thế cơ à. Trời, vô thao tắm luôn. Thế này thì sướng gì bằng. Vui quá, xá là vui à. Trời, bị cái banh đè lên luôn. Lại xả nước nữa hả? Hao nước ghê luôn á. Thao nhỏ quá sao bơi được. Ngồi vững trên cái banh luôn cũng hay ha. Yeah.